Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 138, sau khi Diệp Phàm biết tin Tiểu Niếp Niếp gặp nguy hiểm, anh ấy cùng đồng đội đã ngay lập tức đến Giao Quang Thánh Địa. Lúc này, đứng trước đám người đang bắt Tiểu Niếp Niếp, Diệp Phàm vẫn vô cùng bình tĩnh. Ngay lập tức, một tràng võ mồm giữa hai bên diễn ra. Đứng trước tên đại năng của Giao Quang, Diệp Phàm chẳng chút nào sợ hãi. Tuy nhiên, để làm thánh chủ Giao Quang, lão già kia cũng không đơn giản. Tuy nhiên, trước khi đến đây, Diệp Phàm đã chuẩn bị vô cùng kỹ càng. Còn phía bên kia, sau khi thả Tiểu Niếp Niếp, Giao Quang thánh chủ đã ngay lập tức ra tay. Nhất thời, một luồng khí đen đã ngay lập tức phóng về phía Diệp Phàm và cuốn lấy thân thể anh ấy và siết lại, khiến nam chính của chúng ta nghẹt thở. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc ấy, đột nhiên từ trên trời cao lại bất chợt có một đạo thân ảnh từ trên trời cao phóng xuống. Ầm một tiếng, thân ảnh kia nở rộ hóa thành hư ảnh của một con khổng tước khổng lồ, sao hoa lộng lẫy, ở chính giữa chính là thân hình của Khổng Tước Vương. Chưa hết, ngay khi Khổng Tước Vương xuất hiện, từ trong khe hở hư không, từ người đứng đầu những thế lực lớn đi ra. Chỉ trong chớp mắt, hàng loạt bóng ảnh đã liền xuất hiện vây kín nơi đây. Nhất thời, một màn võ mồm giữa các bên diễn ra. Hiển nhiên, hành động lần này của Giao Quang thánh chủ là không đẹp. Võ mồm kết thúc, thanh âm Khổng Tước Vương lạnh lùng vang lên nói: "Lý Đạo Thanh, ngươi có dám chiến một trận với ta không?" Nghe vậy, lão già thánh chủ Giao Quang phóng người lên không trung. Đồng thời, từ trên người lão ta phóng ra hàng vạn thanh phi kiếm, bao phủ khắp đất trời, muốn vây lấy thân thể Khổng Tước Vương. Nhất thời, cuộc chiến khốc liệt giữa hai người cũng liền diễn ra. Chỉ trong nháy mắt, không trung đã bùng nổ mãnh liệt. Tích tắc, từng đòn công kích mạnh mẽ đã va chạm, khắp nơi rung động, từng tiếng nổ ầm ầm không ngừng vang lên. Sau một đoạn thời gian giao chiến quyết liệt, cả hai dùng ra dị tượng của mình làm bầu trời như thay đổi, từng cảnh tượng kỳ dị diễn ra. Có thể nói, cuộc chiến giữa Khổng Tước Vương và thánh chủ Giao Quang là quá kinh người, cho dù là những người mạnh mẽ đang ở dưới quan sát cũng phải kinh hãi. Ngay cả Diệp Phàm chứng kiến mấy nhân vật đại năng chiến đấu, anh ấy cũng không khỏi có chút sợ hãi. Thế nhưng, đúng vào lúc cuộc chiến đang diễn ra gay cấn, dường như cả hai đều muốn tử chiến đến cùng, thì phía xa hai bóng dáng xuất hiện. Sau đó, họ hét lớn quát: "Dừng lại, mau thu tay!" Thanh âm vừa dứt, Xích Long đạo nhân và Nam Cung Chính đã liền tách hai người ra. Đến đây, khi trận chiến kết thúc, cả hai người lập tức thổ huyết. Ngay lập tức, Diệp Phàm đưa cho Khổng Tước Vương đan dược để ông trị thương. Tuy nhiên phía xa, cuộc chiến kia vẫn chưa kết thúc như vậy. Bên phía Giao Quang lại thêm một tên lao lên muốn hạ sát Khổng Tước Vương. Thế vậy, Xích Long đạo nhân lập tức ra tay, bảo thuật hóa thành vô số bàn tay khổng lồ, đỏ rực với khí thế ngập trời lập tức lao thẳng về phía đối thủ. Đối diện với nó, cái tên người của Giao Quang lập tức tung ra một chiếc đỉnh khổng lồ màu vàng, cổ kính mau chóng đón đỡ. Chỉ trong nháy mắt, hai bên đã tung ra từng đòn công kích khủng bố, khiến nơi đây như muốn nổ tung, từng trận rung động bạo phát. Giờ khắc ấy, cái tên người của Giao Quang chỉ biết chống đỡ trước công kích như vũ bão của Xích Long đạo nhân mà thôi. Phía dưới, mọi người chứng kiến khiến trận đấu này vô cùng kinh hãi, tất cả đều cùng nhau bàn luận vô cùng sôi nổi. Cứ thế, trận chiến quyết liệt kia diễn ra, cho đến cuối cùng, lão giả của Giao Quang Thánh Địa bị Xích Long đạo nhân tung đòn tuyệt sát. Sau đó, thân thể lão ta tan rã, trực tiếp bỏ mạng ở tại nơi này. Tuy vậy, Xích Long đạo nhân cũng bị thương nghiêm trọng. Đến đây, lại thêm một lão của Giao Quang muốn lấy mạng Diệp Phàm. Thế nhưng, ngay khi lão già kia muốn lao lên, phía xa, Ô Nha đạo nhân đã liền ra tay. Tiếp theo đây, sau một màn võ mồm, cuộc chiến kinh điển giữa hai người diễn ra, chỉ trong nháy mắt, lão già Giao Quang đã lấy ra pháp bảo. Nhất thời, từng luồng tử khí đã hắn ta xuất ra, hai tấm phù đồ như hai tấm kính đen liền kết hợp lại, rồi phóng ra từng luồng khí đen như lốc xoáy về phía đối thủ. Đối diện với nó, Ô Nha đạo nhân khẽ động, từ trên người ông ta, một luồng tử khí kinh người bạo phát, dị tượng xuất thế. Tích tắc sau, ở giữa không trung, một cánh tay quỷ dị khổng lồ hiện ra. Sau đó, theo bàn tay Ô Nha đạo nhân khẽ động, cây phất trần trong tay vung lên. Nháy mắt, một đòn tuyệt sát đã liền phóng về phía đối thủ của mình. Thế nhưng, như thế vẫn là chưa đủ để đối chọi với lão già của Giao Quang. Tích tắc sau, chỉ thấy đòn công kích của Ô Nha đạo nhân đã vỡ nát. Ngay sau đó, ở giữa không trung, hư ảnh quỷ dị của lão già Giao Quang hiện ra. Nhất thời, khi dị tượng của lão ta bạo phát, toàn bộ nơi đây trở thành một màu tối đen. Lại một lần nữa, lão ta tung ra đòn tuyệt sát, muốn kết liễu đối thủ. Và liệu rằng trận chiến này ai sẽ là người chiến thắng? Diệp Phàm có thể gặp nguy hiểm hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.